Chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn trồng một chậu cây phú quý trong môi trường thủy sinh, sao cho cây sinh trưởng tốt và có bộ rễ khỏe mạnh. Chắc hẳn cũng có nhiều bạn, khi trồng trong môi trường nước một thời gian ngắn thì nước trở nên đục, hôi thối. Đó là dấu hiệu của bộ rễ bắt đầu suy thoái và cây sẽ chết trong thời gian không xa. Hoặc là một bộ rễ chuyển sang màu xanh và cây sinh trưởng èo ọt. Cây từ môi trường đất chuyển sang môi trường nước thì ít nhiều gì bạn cũng cần cho cây quen dần với môi trường mới và đồng thời phải cung cấp dưỡng chất cho cây để cây có thể phát triển tốt được. Giờ chúng ta bắt đầu tìm hiểu cách chuyển sang trồng trong môi trường nước và chăm sóc nhé các bạn. Đây là hai chậu cây phú quý mình sử dụng để tách đất chuyển sang môi trường nước. Hai chậu này bạn thấy chậu có kích thước khá lớn. Đó là hai chậu đang được mình nuôi để cây phát triển cao lớn. Chứ cỡ bụi cây này thì size chậu C7 là hợp lý nhất và thuận tiện cho việc vận chuyển đi xa. Giờ thì mình nhẹ nhàng tách đất ra khỏi rễ cây, sau đó xịt rửa cho sạch đất. Đừng xịt với áp lực nước quá mạnh nhé bạn, làm tổn thương rễ thì không nên. Bạn thấy những cây này đều là tựa của một gốc cây được nhân giống ban đầu. Bạn hãy loại bỏ phần gốc ấy đi, chỉ giữ lại phần chồi cây mới và bộ rễ của chồi ấy. Đây là những chồi non trẻ khỏe. Mình phân thành 3 nhóm cây để trồng trong 3 chậu thủy tinh. Để tiện cho việc thuần chúng ban đầu do cứ thay nước thường xuyên, nên mình sẽ cột cố định các nhánh cây lại với nhau.
Bạn tỉa bỏ những lá vàng nhé bạn. Và trong thời gian đầu, lá nào hư, rễ nào thối thì cần loại bỏ ngay nhé bạn. Ở đây không phải rễ hư, mà là mình cắt cho bộ rễ thêm gọn và loại bỏ bớt những rễ già. Ở đây mình sử dụng chất kích thích ra rễ để giúp bộ rễ được nuôi dưỡng khỏe mạnh, cũng như kích thích mọc ra những rễ mới sinh ra trong môi trường nước. Chất kích thích ra rễ mà bạn thấy là N3M. Với những cây rễ mềm, loại này là được rồi nhé bạn. Loại mạnh quá làm quéo rễ qua chết cây nhé bạn. Để đưa một bộ rễ khá nhiều vào một miệng chậu thủy tinh chật hẹp, bạn nên vừa đưa bộ rễ vào miệng chậu vừa xoáy kiểu xoắn ốc. Vừa xoay vừa ấn từ từ rễ xuống theo một chiều nhất định. Như vậy sẽ dễ đưa bộ rễ vào chậu mà không bị rẫy rễ. Nước vừa ngập hết rễ cây thôi nhé bạn. Đừng để ngập trên phần thân và cũng đừng để nước ít quá mà phần rễ bị trơ khô trong môi trường không khí. Trong tầm 2 tuần đầu khoảng 2-3 ngày, bạn kiểm tra thay cắt rễ hư và thay nước nhé bạn. Bạn xem lại lần nữa việc đặt một chậu cây có nhiều rễ vào một chậu thủy tinh miệng hơi nhỏ nhé bạn. Khi bạn tưới ướt lá cây thì bạn nên chọn vào lúc sáng, và sau đó nên để chậu cây ở nơi có ánh sáng nhẹ. Để lá khô hãy mang chậu cây vào. Vì bạn để lá ướt trong môi trường thiếu ánh sáng sẽ dễ bị hư lá, hư cây nhé bạn.
Cây này đã được trồng gần 2 tuần. Giờ mình sử dụng dung dịch dùng cho cây thủy sinh để pha vào nước bổ sung dinh dưỡng cho cây phát triển khỏe mạnh. Mỗi tháng bạn nên pha dung dịch thủy sinh vào nước cho cây một lần nhé bạn. Thay vì để rễ cây có thể nhìn thấy xuyên qua chậu thủy tinh trông rất đẹp, nhưng bạn cần thay nước mỗi tuần 1 đến 2 lần. Nếu bạn lười thay nước thì bộ rễ cây sẽ bị đóng rong chuyển sang màu xanh, không đẹp lắm, chứ không phải rễ cây bị hư hay bệnh nhé bạn. Vậy có cách nào để hạn chế thay nước? Mỗi tháng chỉ cần thay nước 1 lần. Để che khuyết điểm ấy, mình sử dụng hạt đất sét nhẹ để trang trí vào chậu thủy tinh. Chúng có tác dụng là che đi bộ rễ cây, nên rễ cây có chuyển sang màu xanh cũng không làm mất thẩm mỹ, vì bạn đâu nhìn thấy. Tuy nhiên, các hạt đất sét này cũng giúp cho bộ rễ hạn chế bị đóng rêu và chuyển sang màu xanh. Bạn hãy rửa thật sạch các hạt đất sét để không làm dơ nước nhé bạn. Đây là bộ rễ được để tầm 1 tháng không thay nước nè. Rễ cây đã đóng đầy rêu xanh, do đó chịu khó thay nước thường xuyên nhé bạn.
Cảm ơn các bạn đã theo dõi bài chia sẻ của mình. Thân cho các bạn.